Vũ nữ. Đám sinh viên ngành xã hội học đi thực tập tốt nghiệp đã phỏng vấn một cụ bà 70 tuổi. Bà ơi, trước đây bà làm nghề gì ạ? Vũ nữ múa thoát y. Thế bây giờ nghỉ rồi thì bà làm gì ạ? Vẫn làm vũ nữ thoát y. Dạ, thật không thể tin được ạ. Các cháu phải tin thôi. Khoảng 3 giờ sáng mà đám đàn ông không chịu rời hộp đêm về nhà thì bà sẽ lên sân khấu múa thoát y. Cấm biếu quà Tết cho sếp. Đầu tháng Chạp, sếp gửi một tin nhắn có nội dung như sau: tôi cấm tất cả các đồng chí không được biếu quà cho tôi vào dịp Tết Nguyên đán. Số tài khoản của tôi là 778899210011, ngân hàng NAB, chi nhánh HL. Sáng hôm sau, cả phòng xôn xao vì ai cũng nhận được tin nhắn này. Mỗi người một ý kiến khác nhau và còn đang tranh luận với nhau về cái tin nhắn có nội dung kỳ lạ thì sếp đến. Tôi đoán là các đồng chí đang bàn về cái tin nhắn tôi gửi cho các đồng chí đúng không? Tôi chỉ nhắc để các đồng chí chấp hành nghiêm chỉnh việc không biếu quà Tết. Tôi cũng xin lỗi các đồng chí là do cuối năm công việc bận rộn nên tôi thậm chí không nhớ được cả tài khoản của mình. Tôi muốn các đồng chí nhớ dùm tôi, vì nhiều người nhớ thì tốt hơn một người. Gần Tết, tôi sẽ gọi điện thoại đến các đồng chí để hỏi. Việc nhớ tài khoản của tôi là một trong những tiêu chí thi đua của phòng ta đấy nhé. Nói xong, sếp về phòng làm việc, để lại đám nhân viên há hốc mồm, mắt tròn mắt dẹt, nghệt mặt ra như vừa dẫm phải cứt tây. Tỳ đàn bà. Trong một tiết học âm nhạc, Đạt thắc mắc nên mới hỏi thầy giáo: dạ, thưa thầy, đàn vĩ cầm là đàn gì ạ? Ông thầy giáo giải thích: vĩ là đuôi, vĩ cầm là cầm vào đuôi. Khi chơi loại đàn này, người ta phải cầm vào đuôi nên mới gọi là vĩ cầm. Dạ, thưa thầy, vậy đàn tỳ bà là đàn gì ạ? Ông thầy liền đáp: à, loại đàn này chỉ có phụ nữ chơi thôi. Lúc diễn tấu đàn phải tỳ vào người phụ nữ nên người ta mới gọi là đàn tỳ bà đó em. Đạt nghe xong vẫn thắc mắc: vậy thưa thầy, thế còn đàn dương cầm là đàn gì ạ? Ông thầy nghe Đạt hỏi vậy liền đập bàn nói: tôi thích em rồi đấy. Phóng viên: dạ, động lực nào khiến ông phấn đấu làm giàu ạ? Nhà giàu trả lời: tất cả là nhờ vợ tôi. Nếu không có cô ấy, lúc kiếm được 1 triệu đô la đầu tiên, tôi đã mua nhà và sống thảnh thơi ở Atlanta rồi. Phóng viên lại tiếp: dạ, chuyện này thì có liên quan gì tới cô ấy ạ? Nhà giàu đáp: có chứ, vì tôi không biết phải kiếm được bao nhiêu tiền mới đủ để cô ấy đừng kêu ca: anh ơi, chúng mình sắp hết tiền rồi. Năm nay, vợ chồng mình kỷ niệm 40 năm ngày về chung một nhà. Vợ mình cứ hay nói đùa với cái giọng đầy kể cả: từ hồi lấy tôi, ông được vợ chăm sóc tận răng, lúc nào cũng trơn lông đỏ da, sướng thế còn gì nữa. Mình liền ngâm nga mấy câu thơ: thương thay cái kiếp đàn ông, từ ngày lấy vợ người không ra người. Ngày xưa như cá biển khơi, bây giờ chả khác cá bơi trong lồng. Mụ vợ lườm mình một cái rõ dài rồi ứng khẩu: khen thay cái lũ đàn ông, lấy vợ sướng thế mà không biết điều. Không tiền vợ phát cho tiêu, ăn no ấm cật, còn kêu nỗi gì. Cô vợ ở xa nhà gọi điện hỏi chồng: anh yêu à, con mèo của chúng ta thế nào rồi? Anh chồng đáp:
gọn lọn. Chết rồi! Trời ơi! Một tin dữ như thế, anh phải nói có đầu đuôi chứ. Chẳng hạn, anh có thể nói là nó trèo lên nóc nhà, không cẩn thận nên rơi xuống đất. Rồi sau đó mới từ từ nói nó không còn nữa. Anh hiểu không? Ừ, anh hiểu rồi. Anh yêu, bây giờ anh cho em biết mẹ em thế nào rồi? Mẹ trèo lên nóc nhà và... Chàng thề thốt, cho dù đi đâu về đâu, anh vẫn muốn em luôn ở bên anh. Anh hứa, nhất định sẽ không rời xa em. Anh thề sẽ giữ em mãi bên anh cho đến hơi thở cuối cùng của kiếp sống này. Hỡi cái điện thoại thông minh yêu dấu của anh. Thật thà là cha dối trá. Ông giám đốc đang ngồi đọc báo ở phòng khách. Bà vợ xô cửa đi vào, mặt hầm hầm, trên tay cầm một cái quần lót của phụ nữ. Bà rít lên, cái quần này là của ai đây? Ông chồng dừng đọc báo. Bà nói gì? Tôi không hiểu. Bà vợ gằn giọng. Tôi hỏi ông, cái quần lót này là của đứa nào? Tôi vừa nhặt được trên băng ghế sau xe của ông đây này. Ông chồng chối đầy đẩy. Tôi làm sao mà biết được cái quần đó là của ai chứ? Bà vợ gào lên. Là của con thư ký của ông chứ gì? Ông chồng vội lên tiếng. Tôi cam đoan với bà, cái quần này không phải là của cô thư ký đâu. Bà vợ rít lên. Giời ơi, không phải của nó, thì là của ai chứ? Ông chồng phân bua. Tôi thề với bà là không phải của cô thư ký. Suốt 3 năm cô ấy làm việc với tôi, chưa bao giờ tôi thấy cô ấy mặc quần lót cả. Tầng 6. Muộn lắm chiều hôm qua, người chồng mới đi làm về, bà vợ lúng túng vào bếp chuẩn bị bữa tối. Lão chồng ngồi vào ghế bành trước tivi xem lại trận chung kết bóng đá giữa Pháp và Argentina. Bỗng nhiên từ ban công có một người đàn ông trần truồng gõ cửa và nói rằng anh ta đến chơi nhà cô hàng xóm ở tầng trên, và bất ngờ chồng cô ta trở về. Chủ nhà với vẻ thông cảm cho anh ta vào nhà, lấy quần áo của mình cho anh ta mặc. Ngồi một lúc trước tivi, ông chồng bỗng tò mò hỏi vợ. Này, mẹ mày à, người ta xây tầng 6 cho chúng ta từ khi nào ấy nhỉ? Hy vọng của con trẻ. Có một học sinh lớp 4 do mắc lỗi ở lớp, được cô giáo gửi giấy mời phụ huynh đến gặp. Sau khi được đứa bạn nhắc nhở về hình phạt sẽ phải chịu theo quy định của bố mẹ nó điềm nhiên trả lời. Cậu không phải lo, tớ đã có cách rồi. Cách gì thế? Với lỗi này của tớ, chắc phải chịu 10 roi là cùng. Tớ sẽ tìm cách để bị đánh ít nhất, có khi còn bị tha bổng ấy chứ. Thế này nhá, tớ sẽ nộp cho bố mẹ tớ một ít thôi, tiền mừng tuổi mà tớ có. Ngoài ra, tớ sẽ đưa cho bố mẹ tớ toàn bộ phiếu bé ngoan, tức là toàn bộ giấy khen từ lớp 1 đến bây giờ cho bố mẹ tớ, để chứng minh tớ là đứa ngoan ngoãn, chăm học, một lòng một dạ với việc học. Thế nhỡ bố mẹ cậu vẫn không tha thì sao? Thì tớ sẽ bảo bố mẹ tớ là tớ đang bị ho. Chồng nằm trên giường cùng với vợ, để ý xem vợ nhỏ thuốc vào mắt cho mình. 2 giọt vào mắt phải, 2 giọt vào mắt bên trái, còn 2 giọt vào giữa 2 chân. Chồng ngạc nhiên hỏi, em nhỏ vào đó làm gì? À, nó cũng lâu lắm rồi, không nhìn thấy gì cả. Chuyện vui làm hoa cho người ta hái. Từ hồi cô hàng xóm dành thời gian tập gym tới giờ, đúng là vóc dáng có khác hẳn. Gái một con tập gym đâu ra đấy, đường cong cứ gọi là thôi rồi.
đang sững sờ trước thân hình nóng bỏng của cô hàng xóm, thì bà vợ kéo về thực tại. Này, ông nhìn cái gì mà kỹ thế à? Định ăn sống nuốt tươi người ta đấy à? Tôi cảnh báo ông đấy nhá. Mang tiếng là hay nghe đài đọc báo mà không biết. Ông nhìn như thế là quấy rối phụ nữ, là hành vi bạo lực gia đình đấy. Ông chê tôi già, xấu, béo nên mới nhìn cô ấy để tôi phát tức lên chứ gì. Hay, tôi có quấy rối gì đâu nào. Đập vào mắt tôi thì tôi nhìn. Bà thấy cô ấy có tỏ thái độ khó chịu gì khi bị người khác ngắm đâu. Ngược lại là đằng khác, lúc nào cái miệng cũng tươi như hoa ấy. Một cái nguyết rõ dài, rồi bà thở dài thườn thượt. Đúng là đàn ông vô lo vô nghĩ. Nhà có 3 cô con gái, chưa đứa nào có người yêu. Tôi đang sốt ruột đây. Đúng là bom nổ chậm quá không sai. Hay, cái bà này không biết đẻ để còn trách gì tôi chứ. Mà bà dạy các con bà ăn mặc đúng lúc nào cũng kín cổng cao tường như thế. Đàn ông nó nhìn thấy cứng quá, chả có chút nữ tính gì cả. Thằng nào nó liều lĩnh buông lời tán tỉnh con bà một câu thì cả mẹ lẫn con đều cứ nhảy sồn sồn lên. Khó gần như thế thì làm sao có thằng nào dám tới gần chứ. Thì cũng phải dạy cho chúng nó biết giữ gìn. Là đàn bà con gái thì phải giữ giá, không thể dễ dãi được đâu. Thế bà có dễ dãi không hả? Bà mà không đổ thì giờ cũng trở thành gái già rồi đấy. Các cụ đã dạy rồi, làm hoa cho người ta hái, làm gái cho người ta trêu. Người ta có tình thì người ta mới trêu, mới tán tỉnh. Phải có người tán tỉnh thì hoa mới có chủ chứ. Cứ suy nghĩ như bà thì từ xưa tới nay các cụ mình đều quấy rối, đều bạo lực hết hay sao? Vậy bây giờ ông bảo tôi phải làm gì? Đừng có quản lý con cái nữa. Chúng nó lớn rồi, cứ để cho chúng nó quan hệ, chơi bời với bạn bè. Dạy nó ăn mặc nữ tính vào. Đừng có hở hang lố bịch quá là được. Có vậy, bom nổ chậm nhà bà mới tháo được ngòi nổ nghe chưa? Còn mấy cái phát biểu góp ý đều tào lao hết. Bà nghe họ chém thì con gái bà có mà ế toàn tập. Trong một đám cưới được tổ chức tại chùa, thầy trụ trì dặn dò cha cô dâu khi cầm tay con gái trao cho chú rể, ông hãy nói một câu gì đó thật ý nghĩa nhé. Cha cô dâu vốn là chủ một tiệm tạp hóa, liền nói: Dạ vâng, con sẽ nói là đã nhận rồi, miễn trả lại nhé. Gã yêu. Gã trải qua cả tá mỗi tình. Từ thời son trẻ, từ lúc còn ti hí mắt lươn, đến khi đầu lốm đốm muối tiêu. Có thể nói là gã yêu nhiều nhiều lắm. Ngày còn tí teo, gã yêu con bé học cùng lớp. Con bé nhìn xinh, mắt bổ câu, làn da trắng hồng. Phải mỗi tội thị mê chăn bò quá. Gã yêu thị, rồi yêu luôn cái nết chăn bò. Thế là gã bỏ học dở chừng, theo thị đi chăn bò. Gã dở dang việc học hành. Tình yêu thời bọ xít cũng nhanh trôi đi. Thị mê chăn bò nên lấy chồng sớm. Thì lấy chồng mà gã vẫn còn non tơ. Gã buồn, gã chán. Thế là gã cuốn gói vào tận trong miền Nam. Thời gian mới vào miền Nam, gã lại yêu. Lúc ấy còn lông bông, gã yêu thêm mấy mối tình mà chả đâu vào đâu cả. Tuy không giống như tình yêu bọ xít, nhưng chả hơn bao nhiêu. Gã thấy có cái gì đấy giống như yêu thì gã bảo đấy là yêu. Ngót băm, gã quen con bé nọ. Không xinh như được cái ưa nhìn, chả yêu bao nhiêu, thế là gã cưới bén cho xong chuyện. Nói thật ra là cái sự yêu của gã đang đứng bên bờ vực phá sản, là nói cho văn hoa thế thôi, chứ nói trắng ra là ế đến đít. Gã cưới xong là chôn vùi quá khứ vào cơm áo gạo tiền,
bỏ hết dĩ vãng yêu đương vào xó bếp. Mãi cho đến một hôm, phải, cái hôm ấy là vào thời kỳ công nghệ 4.0 lên ngôi, cái sự yêu của gã lại trỗi dậy. Đúng là già mà không quên nết. Gã lại lao vào yêu, nhưng lần này không phải là yêu những cái bằng xương bằng thịt. Gã yêu cái mông lung lắm. Gã yêu văn thơ. Gã yêu nàng Facebook. Gã đắm đuối với ả thơ tình. Gã mê mệt với thị văn. Ban đầu vợ gã chán, nhưng cái gì mãi cũng thành quen. Mụ mặc xác cho gã yêu đương. Cái gì đến rồi sẽ đến. Nhất là từ hôm gã giật được giải văn vườn, vợ gã mừng lắm. Còn hồn gã vốn đã ở 9 tầng mây rồi, nay lại lơ lửng. Gã về quê, giữa cái rét 10 mấy độ, nhân ngày trời nắng, gã mang cái xác ra ngồi phơi, rồi mơ màng nghĩ về cái sự yêu từ thuở còn thò lò mũi. Gã thả hồn lơ đễnh theo mây ngàn gió núi. Chẳng biết gã mơ màng được đến đâu thì tiếng bà vợ gắt lên làm gã giật nảy mình. Vào ăn cơm đi, ông Cãnh. Anh chồng vừa đi làm về, cô vợ liền mách. Cái thằng hàng xóm vô duyên quá anh à. Em nhờ nó leo lên cây hái dùm em trái mít. Nó nói nó không dám leo lên thang, nó sợ leo cao, để nó vịn thang cho em leo lên hái. Khi em leo lên hái thì thằng cha đó cứ dòm lên rồi bảo, thấy rồi nhá. Em hỏi, thấy cái gì? Thì thằng cha đó nói, thấy xì lít màu đỏ. Đàn ông mà, thì tại em hớ hênh quá nên họ mới chọc em đấy. Nhưng mà anh ơi, hôm qua em cũng lại trèo lên hái mít, thằng cha đó cũng đứng ở dưới, nó lại nói, thấy rồi nhá. Thấy gì? Bữa nay xỉ lít màu vàng đẹp ghê. Đúng là vô duyên. Nếu ngày mai cái thằng đó mà còn dòm và nói như vậy nữa thì anh sẽ oánh nó thấy mẹ luôn. Rồi hôm nay anh chồng mới hỏi cô vợ, em ơi, thế hôm nay em có leo hái mít nữa không? Dạ, có ạ. Thế cái thằng đó nó có đứng ở dưới nhìn lên nữa không? Dạ, có ạ. Thế nó nói màu gì? Ôi, em còn ngu nữa đâu. Em khôn ra rồi. Bữa nay em không mặc cái gì hết. Cái thằng cha đó bó tay im ru, mặt cứ bần thần, chỉ dòm lên thôi, không dám hó hé nói câu gì nữa cả. Chuyện vui, vợ ông bạn chơi Facebook, vừa đánh răng rửa mặt, định xuống nhà pha ấm trà như thường lệ, thì teng teng, chuông điện thoại đổ dài. Đầu dây bên kia, tiếng ông bạn ngáy ngủ. Dậy chưa? Sang tôi uống nước. Vừa dậy, đã ăn uống gì đâu mà nước với nôi. Cứ sang đây, sẽ có. Mình nghĩ bụng, quái lạ, ông này chắc là có tâm tư gì đây mà. Vừa vào nhà, ngồi xuống ghế, ông bạn vào bê ra 2 chiếc bánh đa to tướng, lưng bắt lạc giang với chai rượu. Ông rót rượu ra, tôi đi pha ấm nước, gọi là rượu chè mà. Vừa rót rượu ra 2 cái chén hạt mít, tôi vừa thăm dò. Thế gọi sang đây có tâm sự gì đây? Hay là chuyện quà mùng 8 tháng 3 hả? Mà bà ấy đâu rồi? Đi đu chen với mấy nàng cùng sở thích rồi. Họ trưa nay không về ăn cơm. Thì hôm nay ngày của các bà ấy, cứ để cho các bà ấy thoải mái con gà mái đi. Bà lão nhà tôi hôm nay cũng hẹn hò với mấy bà đi chụp ảnh tận trên vườn hoa Song Lãng kìa. Thì vấn đề là ở chỗ đấy. Từ hôm kia mụ ấy đã thăm dò, mùng 8 tháng 3 năm nay kỷ niệm 40 năm ngày cưới nữa, ông định tặng tôi cái gì đây? Mình mới bảo, tiền lương thì bà cầm hết rồi, tôi thì không có quỹ đen, mà các con nó chả gửi về cho bà bộ váy mới, lại hoa, quà rồi còn gì. Mộ ta sưng mặt lên phán một câu xanh rợn, tôi không biết, ông cứ theo quy định mà làm nhé. Cái smartphone dùng lại của thằng cả
cấu hình ngày xưa giờ lạc hậu rồi. Ông xem nhân ngày này thay mới đi nhá. Cạch với mình chén rượu xong, ông lại tiếp. Mình bảo máy của bà vẫn dùng tốt mà, sao lại đã phải thay? Vâng, Mụ dài giọng. Có cái ông dùng 40 năm vẫn còn tốt đấy thôi. Khổ, không cái giải nào giống cái giải nào. Ngày xưa chính mình khuyến khích Mụ ấy dùng Facebook vào mạng để giao lưu với bạn bè đồng nghiệp cho đỡ buồn. Con cái giờ chúng nó trưởng thành, lại ở xa, nghỉ hưu dỗi dãi, không có thú vui gì cũng chán. Không ngờ bập vào rồi bà ấy nghiện hơn cả nghiện chồng. Tôi kể ông nghe, lập được cái nick Facebook, việc đầu tiên bà ấy gọi cho lũ bạn, thông báo kết bạn. Đứa nào không kết bạn là nghỉ chơi. Đối với người nhà thì tự giác, ai mà nhỡ kết bạn chậm, bà ấy mắng cho là ích kỷ, không tôn trọng bà ấy. Khổ, suốt ngày hí hoáy với cái điện thoại, tập gõ chữ, live stream. Ra cái công viên đằng trước có cây hoa nào đẹp là tạo dáng selfie. Về nhà vừa xem lại cười tủm, rồi lại lẩy kiều. 60 tuổi vẫn chưa già, 65 tuổi tớ mới qua dậy thì. Tôi nhớ một lần về quê, lên đến bữa ăn, lúc mở vung ra thì còn nguyên hột gạo. Thì ra mải selfie, Mụ quên ấn nút. Còn nữa, Mụ tập nhắn tin vào Messenger cho mọi người. Mình đang ngồi với ông bạn, bỗng tinh mở ra thì thấy. Hôm nay có lông lợn ngon, làm tí qua mua dưa về xào anh nhé. Nhưng không có dấu. Lúc đầu mới nhìn mình giật nảy mình. Ô, sao dừa lại xào với lòng lợn nhỉ? Lúc về Mụ đón ở cửa nhìn mình. Thế anh không mua dừa à? Mua dừa về làm gì thế? Thì bà chả nhắn cho tôi mua dừa là gì. Ông thần kinh à? Tôi bảo ông mua dưa về xào lòng non cơ mà. Lần khác Mụ đang trú mưa ở sảnh siêu thị thì tôi nhắn. Về ăn cơm nào vợ ơi. Mụ nhắn lại. Đang mua, tí về lại không có dấu. Mình cứ nghĩ Mụ đi mua thức ăn, nhắn lại. Lúc về Mụ quát. Đã bảo đang mưa, tí mới về. Mua cái gì mà mua, hâm. Sau bận ấy, mình phải hướng dẫn Mụ cách viết chữ có dấu, dán vào đằng sau ốp điện thoại. Giờ thì Mụ viết nhoay nhoáy, nhanh hơn cả mình. Đấy, trước lúc ông sang, Mụ còn nhắn lại. Cứ theo quy định mà làm. Mình động viên. Thôi ông ạ, phụ nữ họ thế cả thôi. Bà nhà tôi cũng y chang. Hai vợ chồng đang nằm bên nhau, Mụ giơ điện thoại lên định selfie. Thằng cháu gọi video call về, thấy vậy gào tướng lên. Bố ơi, ra mà xem, ông bà tình cảm chưa này? Ai thông minh hơn? Hai thầy trò cùng đi trên một chuyến xe. Thấy trò im lặng, mặt mũi căng thẳng. Thầy bảo, để bớt căng thẳng, thầy trò mình chơi đố vui nhé. Dạ vâng ạ, nhưng em thích đố vui có thưởng hơn ạ. Ok, lần lượt, mỗi người đố một câu. Em mà không giải được thì câu đố của thầy thì em sẽ mất 50.000 đồng cho thầy. Còn thầy không giải được câu đố của em thì thầy sẽ mất 100.000 đồng cho em. Vì thầy là thầy nên thông minh hơn trò. Vậy phải chịu phạt nặng hơn. Ông thầy quyết định. Em đồng ý ạ? Vậy em đố trước đi. Vâng, thầy đã cho phép thì em xin đố trước ạ. Dạ thưa thầy, con gì khi ngồi có 5 chân, khi đứng có 4 chân và khi đi có 3 chân ạ? Ông thầy suy nghĩ đến nát óc mà không biết nó là con gì. Nửa tiếng đồng hồ sau, thầy tuyên bố. Thầy chịu thua rồi. Đây, em cầm lấy 100.000 đồng. Vậy đó là con gì hả em? Dạ, em cũng không biết đó là con gì ạ. Đây, thầy cầm lấy 50.000 đi ạ. Chuyện vui. Vì sao cháu gái tôi ế? Lâu lắm, đứa cháu gái mới đến nhà chơi. Dạo này
nó thay đổi nhiều quá. Về hình thức, trông xinh xắn hẳn lên. Về thần thái, ăn nói có vẻ hoạt ngôn, tự tin hơn rất nhiều so với trước đây. Dạo này ăn gì mà trông cháu đẹp gái hẳn lên đấy. Thế sau khi ra trường, công việc hiện tại thế nào? Chỉ nghe tới đó, nó thào thào nói: Dạ, cháu bây giờ là sếp của một tập đoàn bảo hiểm. Cô chú có nhu cầu mua bảo hiểm hoặc muốn xin cho ai làm bảo hiểm thì cứ bảo với cháu. Như bản thân cháu đây, lương bây giờ cũng 3-4 nghìn đô một tháng. Một ngày cháu chỉ đến cơ quan có vài tiếng, có hôm cũng chẳng thèm đến. Cháu làm việc từ xa là chủ yếu, cũng chỉ là giao việc cho nhân viên và kiểm tra công việc của họ thôi mà. Thời gian còn lại thì đi spa, làm đẹp, tập yoga, đi bơi, đi du lịch. Tôi tròn xoe mắt ngạc nhiên. Lương cao như thế mà chỉ làm có mấy tiếng. Chỗ cơ quan ấy họ ưu ái lắm đấy cháu ạ. Thế mà cố gắng bỏ cống hiến cho tốt nhá. Dạ, ưu ái gì đâu chú. Cháu làm được việc thì họ phải cần. Tầm cỡ như cháu, ở đâu mà họ chẳng muốn kéo về làm quản lý chứ. Mà cháu chưa khoe với chú, cháu vừa sắm con xế hộp xịn sò. Hôm nào muốn đi chơi xa, cứ ới cháu chở đi cho. Ôi, công việc thành đạt như vậy rồi, thế khi nào định cho cô chú ăn kẹo đây? Cũng gần 30 rồi chứ ít à? Cô chú thích ăn cỗ lúc nào cũng được ngay ạ. Vì cháu lúc nào chả có 2-3 anh chàng theo đuổi, mà toàn tầm cỡ sếp lớn, vừa trẻ vừa tài năng, gia đình lại bề thế. Nhưng cháu vẫn chưa duyệt vì chưa muốn lấy chồng sớm. Phụ nữ bây giờ hiện đại rồi cô chú ơi. Mấy hôm sau đi ăn dỗ nhà ông bác họ, gặp mẹ cô cháu gái, vừa mở lời khen đứa cháu gái tài giỏi thì mẹ nó như bắt được người tâm sự nói ngay: Ôi giời ơi chú ơi, nó chém gió đấy. Từ khi làm nghề bảo hiểm, nó lại đổ đốn sinh ra cái cách nói chuyện huênh hoang kiểu ấy. Học đại học chuyên ngành kế toán nhưng có xin được việc đâu mà đi mời chào bán bảo hiểm. Nó bảo nghề của nó phải nói bốc lên 9 tầng mây như vậy mới bán được. Nó vay tiền tôi, vay cả ngân hàng mới tậu được cái ô tô, tiền bãi gửi xe, tiền xăng cũng hơn cả tháng lương hưu của tôi. Khi tôi góp ý có cần thiết phải mua xe để ôm cục nợ vào người không, thì nó bảo mẹ không biết gì, phải đi ô tô cho oách, cho sang trọng người ta mới nể, mới bán được hàng. Còn cái việc có mấy anh theo đuổi thì nó lại nói xạo đấy. Làm gì có anh nào đâu, lúc nào cũng nói theo kiểu cao giá như thế. Có ma nào nó thèm đến tìm hiểu đâu chứ. Giờ thì quá lứa rồi, khó lắm chú ạ. Chết thật, tôi thầm nghĩ, con gái mà nổ như đúng rồi. Mà nổ gì thì nổ, chứ tuyệt đối không nên nổ là có nhiều người theo đuổi. Đó là điều tối kỵ với đàn ông. Cứ tự nâng giá mình như thế mà có phải giá thật đâu. Toàn là giá ảo, giá tự đặt thì có ma nào nó thèm hỏi thăm nữa chứ. Ế là đúng rồi cô cháu ơi. Tiền tiểu học. Cháu nội đang học lớp mầm non 5 tuổi. Một hôm mẹ nó thông báo với cả nhà, từ tuần tới cháu sẽ vào lớp tiền tiểu học. Nghe thấy lạ, dạy học ngót nghét 40 năm, chưa khi nào nghe thấy có cái lớp nào là lớp tiền tiểu học cả. Chẳng lẽ đây là sáng tạo mới hay sao? Vừa hỏi các đồng nghiệp cũ, vừa tra cứu trên Google, mới ngã ngửa người. Hóa ra đây là một lớp cực kỳ quan trọng trong cuộc đời một con người, vì nó là giai đoạn quá độ từ mầm non lên đến tiểu học. Hay nói cách khác, nó là một thời kỳ chuyển tiếp giữa mẫu giáo nhớn với lớp 1. Hay nói cách khác, đó là lớp đi ban đầu, bước đi đầu tiên của tiểu học. Bình thường, một đứa trẻ có thể tiến thẳng từ mầm non lên tiểu học, không qua giai đoạn tiền tiểu học. Đấy là đi tắt đón đầu, sẽ không có kết quả to lớn. Nên các nhà giáo dục hiện đại quyết định đi đường thẳng, nhất định phải từ mầm non
đến tiền tiểu học, đến tiểu học. Ghê thật, mà đó là sự sáng tạo vô bờ bến, hiếm có, khó tìm. Vinh dự thay anh Kép Tư Bền quên, vinh dự thay ngành giáo dục vì sự sáng tạo không ngừng. Nhưng khốn nạn thân anh, khốn nạn nhà nào không có tiền thì chỉ có nước ngồi đấy mà, tiền tiểu học. Chồng bàn với vợ, em à, đợt dịch này có lẽ sẽ còn kéo dài nữa đấy. Công ty lại đang khó khăn. Anh nghĩ có lẽ phải cắt giảm bớt nhân viên thôi. Nếu như em có thể sắp xếp thời gian đến công ty dọn dẹp thì chúng ta có thể cho cô tạp vụ nghỉ việc. Cô vợ liền trả lời, nếu như anh có thể sắp xếp thời gian về nhà vào ban đêm thì chúng ta cũng có thể cho cậu lái xe nghỉ việc luôn cũng được. Chuyện đám cưới bạc trong mơ. Năm nay vợ chồng tôi kỷ niệm 40 năm ngày cưới. Từ Tết, hai đứa con trai và hai con dâu đã đặt vấn đề. Năm nay, bố mẹ kỷ niệm 40 năm ngày cưới. Ông bà định tổ chức thế nào ạ? Chúng con sẽ thực hiện. Mình còn đang bất ngờ vì cũng không có ý định tổ chức rình rang vì đang dịch bệnh. Với lại, không muốn phiền đến con cái. Ai ngờ, mụ vợ mình trên tầng xuống hớn hở lên tiếng, ôi cảm ơn các con đã có lòng quan tâm đến bố mẹ. Mẹ và các bạn của mẹ tính rồi, đám cưới bạc của bố mẹ sẽ làm đám cưới điểm để cho các cô bạn của mẹ học tập khi họ tổ chức sau. Mình nóng mắt, sao chuyện riêng của mình lại lôi các bà ấy vào đây nhỉ? Nóc nhà mình liền thị uy, ông thì biết cái gì? Giờ việc của ông là làm theo yêu cầu của tôi và các con. Nói rồi, mụ hãnh diện nguýt tôi một cái rõ dài, nhìn đến ghét. Còn hai đứa con dâu thì nhìn chồng cười tủm. Tưởng tìm được đồng minh ở hai đứa con dâu, nóc nhà liền quay sang nhìn hạ giọng. Tôi tính rồi, mình sống cùng nhau cũng 40 năm rồi. Khó khăn gian khổ ngọt bùi cay đắng đã nếm trải. Các con đã lớn và trưởng thành. Năm nay mình sẽ tái hiện lại cái đám cưới nghèo khổ ngày xưa thành một cái đám cưới hoành tráng cho bỏ những ngày khó khăn vất vả ông ạ. Mình ngán ngẩm, thôi tôi xin mụ đấy, mụ xuống đất ngay cho tôi nhờ, đừng có mơ mộng trên không nữa, đang dịch dã thế này mở ra thì có ma nó đến à? Mụ vẫn quả quyết, tôi quyết định rồi. Ông không được bàn lùi đấy, việc của ông là vui lên, tập cười nhiều vào, nhăn lắm, đóng vai chú rể mà nhăn nhó như quả táo tàu thế kia thì còn ra thể thống gì nữa. Mai đi tút lại cái mái tóc cho đẹp vào, may mà tóc tai cũng chưa đến nỗi phải nhuộm. Không để mình kịp phản ứng, mụ lại nói tiếp, tôi tính rồi, nếu làm theo ngày âm thì chắc dịch vẫn còn phức tạp. Tôi đã tra lịch vạn niên, theo ngày dương thì nó vào cuối tháng 4 cơ. Lúc ấy chắc cũng hết dịch rồi, thoải mái mà tiến hành nhé. Ông còn nhớ đám cưới chúng mình tổ chức ở trung tâm dịch vụ cưới thị xã oách nhất lúc Ý nhé. Bây giờ là trụ sở ngân hàng, đường Trưng Chắc đúng không? Mình sẽ tái hiện lại đúng như đám cưới ngày xưa. Mượn hẳn nhà văn hóa của tổ làm phòng cưới, phông bạt y xì ngày xưa, cũng khẩu hiệu vui duyên mới, không quên nhiệm vụ, vân vân. Đặc biệt, mấy đứa bạn thân chụp ảnh cưới với vợ chồng mình hồi đó, trừ con Na và hai đứa định cư bên Đức, còn mấy đứa sang ở Sài Gòn, Đồng Nai, Cần Thơ, tôi sẽ thông báo mời về cho bằng được. Sẽ có nguyên đội hình của 40 năm trước, đứng phù dâu, chụp ảnh cho nó khí thế. Sợ tôi cắt ngang, mụ lại hào hứng. Đặc biệt là khi mời khách, sẽ nói rõ, không nhận phong bì của ai cả, mà chúng mày chỉ được tặng phích, gương lược, chậu nhôm. Tóm lại là tặng phẩm như cách đây 40 năm vậy. Đứa nào không thực hiện khi đến, đừng có mời mình. À, còn gối đôi phải có thêu đôi chim và hai chữ song hỷ lồng vào nhau nữa. Tôi cáu,
bà bị làm sao đấy? Giờ kiếm đâu ra cái đồ ấy hả? Mộ vợ lại nói, ông làm sao thì có. Đoạn chỉ vào dâu trưởng. Mai con lên làng thêu Minh Lãng, đặt ngay cho mẹ một cái gối đôi. Mà nhớ là phải có 2 con chim bồ cu chầu mỏ vào nhau và chữ song hỷ nữa. Nhớ chuẩn bị cho sớm vào. Tôi đang uống nước, buồn cười quá mà phì hết cả ra. May mà không bắn vào thằng con trai ngồi đối diện tròn mắt nghe mụ mẹ hắn thuyết trình. Lúc này nó mới thủng thẳng lên tiếng. Đúng đấy bố ạ. Phải làm cho thật chu đáo, sau này chúng con còn làm theo. Con vợ ngồi cạnh nguyết chồng đỏ mặt không nói. Mộ vợ lại tiếp. Chứ còn gì nữa? Mộ ta lại hứng khởi. Hôm ấy sẽ nhờ bác Tờ bên cạnh đóng vai trưởng ban văn hóa thành phố lên phát biểu chúc mừng và trao giấy chứng nhận đám cưới bạc hẳn hoi như 40 năm về trước họ đã làm. Mẹ sẽ nhờ các cô ở đội dân vũ của mẹ làm tiếp dân, tiếp tân. À, bố mày nhất định phải nhờ mấy cô ca sĩ đến hát mấy bài trèo cho hoành tráng nhé. Tôi sẽ bảo con Hờ nó hát bài Em Vẫn Đợi Chờ Anh như ngày xưa nó hát đám cưới mình. Còn nữa, mụ chỉ vào 2 thằng cháu nội đang nhồm nhoàm nhai kẹo. Hôm ấy thằng cháu Hờ và cháu Đờ đi theo nâng váy cho bà, nhớ chưa? Ông nhớ ngày xưa lúc cưới mình, ông mượn đâu được cái xe cánh chả màu xanh để đèo tôi. Hôm nào lấy hẳn con 5 chỗ. Nhà mình bảo con nó đi vòng ra tận đường chính Lê Lợi, lại thắp hương đại liệt sĩ rồi mới về phòng tổ chức. Mình nghĩ thầm, con mụ này điên rồi. Hồi hộp chờ mãi rồi ngày ấy cũng đến. Tôi súng xính trong bộ com lê, thắt ca vát. Còn bộ vợ thì váy xòe 3 tầng. Giá nhìn đằng sau thì không ai bảo là U64. Mụ tập dân vũ quen rồi nên dáng đi của mụ cũng này nọ ra phết. Chỉ khổ cho cái người đi bên cạnh là tôi. Bình thường mùa hè chỉ quần ngố, áo thun. Mùa đông thì quần thu đông, áo dài tay. Hôm nay phải diện đồ cưới com lê cà vạt. Người thì cứng đơ, nhìn không khác gì con robot mà cu cháu nội hay bắt trước. Thành ra điệu bộ chả được tự nhiên tí nào. Khi cầm tay mộ vợ đi vào chỗ ngồi, tay MC là thằng cháu vẫn đi làm đám cưới véo von. Xin mời quý vị đại biểu ổn định chỗ ngồi, cùng chào đón đôi tân lang tân nương, 2 nhân vật quan trọng của buổi tiệc ngày hôm nay ạ. Xấu hổ và bùng nhùng lỗ tai với những lời giới thiệu như rót mật của MC. Tôi vẫn cố gắng nhìn quanh và thầm cảm phục tài tổ chức và ngoại giao của các con và mụ vợ. Khách khứa đến không thiếu một ai. Tặng phẩm họ mừng cưới là những chiếc ấm, những chiếc niêu quấy bột và cái phích Giảng Đông có chữ song hỷ đỏ chót. Những thứ mà giờ đây đâu phải dễ kiếm. Đang miên man với suy nghĩ của mình thì một MC lại đột nhiên véo von. Dạ xin mời 2 cụ, xin lỗi. Xin mời đôi tân lang tân nương lên rót rượu, cắt bánh để chúc mừng hạnh phúc 2 cụ. Quên, cô dâu chú rể từ nay về chung một nhà, nằm chung một giường. Rồi nó cố tình kéo dài chữ giường để trêu mình, rõ ghét. Đã định không lên, nhưng mộ vợ xốc nách kéo đứng dậy. Còn robot là tôi, bước đi mà mồ hôi túa ra, trông thật thảm hại. Được sự cổ vũ của bạn bè và người thân bên dưới, lấy hết can đảm, tôi gồng lên. Cầm tay mộ vợ, cầm chai sâm panh, xóc vài cái, rồi mở nắp để rót vào tháp là những chiếc ly xếp kê nhau, thấp dần hình kim tự tháp. Không hiểu do xấu hổ hay do tuổi tác mà khi cầm chai sâm panh rót bất ngờ làm rơi, bốp. Toàn bộ số nước đã rót chảy tràn ra ngoài, ly chén vỡ tung tóe. Tôi bỗng thấy lạnh lạnh ở sống lưng, vội ngồi bật dậy ngơ ngác. Thì ra là mình đang nằm mơ cả nhà, một giấc mơ của một sự kiện có thật. Nó có khác là chỉ ở quy mô tổ chức gọn nhẹ, phù hợp với tình hình dịch dã hiện nay thôi. Giấc mơ
làm mình tỉnh ngủ. Ngoài kia bình minh ngày mới đang ló dạng. Nhìn sang mộ vợ, mộ vẫn đang đều đều kéo gỗ. Nhìn cũng ghét phết mọi người nhé. Cô ấy bảo đến bữa cơm mà không thấy chồng về. Chỉ vợ nói với con trai: Tèo, gọi điện bảo bố về ăn cơm đi. Cô Tèo gọi điện xong liền bảo mẹ: Mẹ ơi, con gọi mà không thấy bố nghe máy, chỉ nghe thấy tiếng cô nào ấy mẹ. Vốn là người hay ghen, chị vợ nóng mặt lắm, nhưng cố trấn tĩnh hỏi con: Thế cô ấy bảo mày là sao? Tèo đáp: Dạ cô ấy bảo thuê bao của quý khách hiện không liên lạc được. Quý khách vui lòng gọi lại sau, mẹ ạ. Chuyện vui làng chèo. Tại sao trong hát chèo lại có chữ ý ì y? Vừa rút tờ giấy trong máy in ra, thằng cháu nội 7 tuổi học lớp 2 cầm lên lẩm nhẩm một hồi, ngước đôi mắt đen láy, nó hỏi ông: Ông ơi, sao bài chèo của ông toàn y y ý y vậy ông? Bí quá, đang định đánh trống lảng thì nó lại nhắc: Sao thế hả ông? Thì là vì ngày xưa có một chàng trai chuyên tỏ tình với cô gái bên kia sông bằng những ca khúc tự mình sáng tác. Như thường lệ, hôm ấy anh chàng mới sáng tác được một ca khúc mới. Chàng ta vội vàng chèo đò mang tờ giấy có bài hát sang khoe với người yêu. Không may ra đến giữa sông, gió thổi bay tờ giấy xuống sông. Chàng ta vội vàng nhảy xuống vớt lên thì ôi thôi, nước đã làm nhòe mất một số đoạn. Tuy vậy, anh chàng vẫn sang để không lỡ hẹn với cô gái. Khi người yêu thỏ thẻ: Anh hát đi. Chàng trai lấy hết sức bình sinh, cất giọng hát. Đến những đoạn bị nhòe đi, bí quá, chàng liền dài giọng y y y y. Không ngờ cô gái lại vỗ tay khen: Ôi hay quá anh ạ, từ mai anh cứ viết bài như thế này cho em nghe nhé. Kể từ đó, loại hình nghệ thuật chèo mới có chữ ý ì y ra đời. Thật đúng lúc, bạn cháu thập thò ở cửa rủ đi đá bóng. Cu cậu nhảy chân sáo, lại còn vừa đi vừa hát: Cháu đi ì là đi đá bóng ì ý y. Bà vợ mình nãy giờ đứng chứng kiến màn đối đáp của hai ông cháu mới lên tiếng: Giời ạ, nhập môn nhanh thế, lại còn hát chèo nữa chứ. Đúng là ông nào cháu nấy, cấm có sai. Thằng cháu đi rồi, mình mới phì cười vì lời giải thích của mình. Nghĩ lại mà hết hồn, mà không hiểu tại sao hôm nay mình lại thông minh đột xuất thế chứ lị. Trong một live show phỏng vấn những cặp vợ chồng hạnh phúc tiêu biểu tại Hoa Kỳ, phóng viên hỏi: Có đúng là cuộc tình của anh chị kéo dài 15 năm mới đi đến kết hôn không ạ? Đúng thế, chúng tôi yêu nhau chính xác là 15 năm 3 tháng 26 ngày. Vậy anh chị làm gì trong thời gian chờ đợi khá dài như vậy ạ? Chúng tôi đều lập gia đình riêng. Một nhà sư trẻ trên đường hành đạo đến chân núi thì trời vừa tối, đường còn xa mà ban đêm ở đây rất nhiều thú dữ nguy hiểm. Bất chợt thấy gần đó có một căn nhà le lói ánh đèn, nhà sư tiến lại gõ cửa. Một thiếu phụ đi ra, nhà sư cúi đầu nói: Bần tăng lỡ đường, xin thí chủ cho tá túc qua đêm nay. Thiếu phụ trả lời: Bạch thầy, tiện nữ sẵn lòng cho thầy ngủ qua đêm với một điều kiện ạ. Điều kiện gì thưa thí chủ? Thầy chỉ có hai lựa chọn, hoặc là uống rượu với tiện nữ, hoặc là ngủ cùng với tiện nữ ạ. Nhà sư trẻ suy nghĩ mông lung, hai điều kiện đều phạm vào giới luật. Nhưng buổi tối ở ngoài rừng thì hổ báo lại rất nhiều, có thể mất mạng như chơi.
Nhà sư trẻ nghĩ rằng trong hai điều phạm giới tửu và sắc sẽ chọn điều nào được coi là nhẹ hơn. Vì vậy, nhà sư đồng ý với cô gái là sẽ uống rượu với cô ta. Nhà sư hồi nào chưa nếm một giọt rượu, nên sau 3 tuần rượu với thiếu phụ đã say mèn không còn biết gì nữa. Sáng tỉnh dậy, nhà sư trẻ giật mình thấy mình không có mảnh vải che thân, đang ngủ cùng với thiếu phụ. Như vậy là phạm luôn cả hai giới tửu và sắc. Bấy giờ nhà sư trẻ mới ngộ ra rằng khi mất lý trí thì sẽ rất dễ mất tất cả đạo đức, tư cách, và rượu là một trong những căn nguyên gây ra những hành vi sai trái. Biết rồi, khổ lắm, nói mãi. Lão cưới mộ khi chưa nếm mùi yêu, ế nhăn răng còn chảnh, 35 tuổi đầu còn chưa biết cái ấy nằm dọc hay nằm ngang. Thằng bạn phải túm tóc lôi sành sạch tới nhà mộ để làm mai. Đau quá, lão mới miễn cưỡng đi. Chẳng biết nói gì, khi vào chào em, khi về cũng chào em. Thế là hết cả buổi tối. Không biết nói, không lẽ ngồi im như tượng. Thế là lão tu nước ừng ực, đến khổ cho mộ. Ngồi chưa nóng, nền nhà đã phải te tái đứng dậy lấy thêm nước cho lão. Ấy thế mà từ lúc làm quen, tới khi về quê ra mắt bố mẹ ông bà hai bên, tới lúc cưới ở Sài Gòn, chỉ vòn vẹn trong vòng 5 tháng. Đúng là khát quá rồi mà. Cuộc sống chung có lúc bực, lúc vui, có lúc bi kịch, chảy nước mắt. Mụ là mẫu phụ nữ truyền thống, mà lão thì nhiều khi lãng mạn đột xuất, thành ra có những chuyện chẳng đâu vào đâu. Lão chở mụ đi mua đầm, lão thích cái trễ cổ một chút, mụ lại chọn cái kín cổng cao tường. Lão phải năn nỉ mãi, mụ mới mua cái đầm trễ cổ. Nhưng mới mua về, lão thấy mụ hì hụi đơm thêm 2 cái cúc. Lão bực mình bảo, đầm mỗi cái mụ mặc có mấy lần vào dịp Tết hoặc đi đám cưới, xong mụ chẳng mặc nữa. Bảo mặc nhiều rồi, cũ rồi, cứ để mốc meo trong tủ. Nhưng kỳ lạ là mụ lại đi xin mấy cái đầm cũ của người ta để mặc buổi tối lúc ở nhà. Công nhận mụ khó hiểu thật. Cái đùi mụ thì rất to, lão ước lượng đường kính cái bắp đùi dễ phải đến 28,5 cm. Nhiều hôm đi làm về mệt bỏ sừ, lão ước mơ đơn giản là được một giấc ngủ ngon. Thế nhưng đời không như là mơ. Đang ngủ, lão thấy cái chân mình bị như đá đè vậy. Sau khi cổng trừ nhân chia xong, lão mới biết là cái chân của mụ. Đang mệt, lão giả đò nằm im. Một lúc sau, cái đùi mụ ném cái ình lên bụng lão. Đau, nhưng kệ, lão vẫn nằm im. Một lúc sau nữa, cái đùi khổng lồ ấy đặt hẳn lên ngực lão, còn nhay qua nhay lại nữa cơ. Trời ạ! Da mụ thì trắng, đùi lại căng tròn. Lão hé mắt nhìn, phần vì tức ngực, phần vì lão sợ tiếp theo cái đùi ấy sẽ đặt lên mặt lão. Thôi đành chồm dậy ABC cho xong. Vậy lão mới được yên giấc ngủ tới sáng. Lão với mụ khắc khẩu, nhưng biết tôn trọng nhau. Lão hay gọi mụ là Mập ơi, mụ thì hay gọi lão là Còi ơi. Không phải là coi thường nhau đâu, mà là quý trọng nhau mới gọi như thế. Nhiều hôm cứ Còi với Mập ơi loạn xì ngầu cũng vui. Giờ thì lão với mụ hơn 50 tuổi rồi, nghiêng về chăm sóc nuôi dạy con cái nhiều hơn, nhưng vẫn luôn duy trì một không gian riêng, chỉ có lão và mụ. Có những chuyện tếu tếu trên giường, chỉ có lão với mụ mới biết, hài hài vui vui. Đàn ông thích nhìn điểm nào của phụ nữ. Thấy Tèo không thể rời mắt khỏi người đẹp, vợ Tèo nghiến răng. Đàn ông các anh suốt ngày chỉ biết nhìn mông với ngực của phụ nữ, không biết xấu hổ à.
Tèo vội phản bác. Ơ, em nói bậy gì thế? Làm gì có chuyện đó chứ? Vợ Tèo hỏi lại. Thế anh nhìn điểm nào của phụ nữ đầu tiên? Tèo đáp. Thấy một người con gái đẹp, dĩ nhiên là phải nhìn vào đôi mắt đầu tiên rồi. Vợ Tèo bĩu môi. Thôi, đừng chém. Anh lại bảo đôi mắt là cửa sổ tâm hồn. Phải nhìn vào đôi mắt để biết cô ấy có tâm hồn đẹp hay xấu chứ gì. Tèo mỉm cười. Không không, đầu tiên phải nhìn vào đôi mắt. Đợi mắt cô ấy không nhìn anh thì anh mới nhìn đến những chỗ khác. Phật Tổ cười. Một hôm ở Tây Trúc, Phật Tổ bỗng mỉm cười. Ngài A Nan rất thông minh bèn ứng tiếng hỏi. Hôm nay Đức Thế Tôn bỗng mỉm cười, phải chăng Ngài thấy điều gì ở nhân gian chăng? Đức Phật gật đầu bảo A Nan. Hôm nay ta nhìn về phương Đông, có cõi nước đầy uế trược, dù cỏ cây lùm rừng đều bị san phẳng. Ở đó họ xây cho ta một ngôi chùa và đắp một hình tượng ta rất to lớn. Chúng sinh nơi đó đông nhiều, đang cung thỉnh ta nhập tượng. Cái ta thấy không có gì buồn cười, nhưng âm thanh chuông mõ thì nghe lạ quá, nên ta cười. Ngài A Nan thưa, bạch Thế Tôn, sao âm thanh chuông mõ lại buồn cười ạ? Với Thế Tôn, âm thanh vốn bình đẳng cơ mà. Đức Thế Tôn bèn dùng thần thông mở thiên nhĩ cho Ngài A Nan. Ngài A Nan bật cười rồi thưa, bạch Thế Tôn, sứ ấy đúc chuông nghe lạ quá ạ. Con nghe tiếng chuông kêu bon bon, còn tiếng khánh lại kêu chen chen, tiếng mõ liên hồi bốc bốc bốc. Đạo Thế Tôn dạy buông bỏ, mà sao sứ ấy toàn bon chen bốc bốc ạ? Thế Tôn nói, sứ ấy trong đầm sen lại nuôi thả nhiều cá rùa, do vậy cả lá sen còn khó sống được lâu, huống chi hoa sen có thể ngoi lên mặt nước. Thiện tai, thiện tai. Ngài A Nan thưa, dạ bạch Thế Tôn, có cách nào giải nạn cho dân xứ ấy chăng? Đức Phật đáp, Ngài A Nan, đó là y báo xứ đó còn dài, nên ma tăng đông nhiều, lợi dụng đạo ta làm việc sằng bậy. Nếu người dân xứ đó biết làm lành lánh giữ lòng trong sạch, đừng su phụ đám ma tăng, thì lần hồi giảm được nghiệp chướng xấu ác. Trốn đây Atula ưa thích trú ngụ, bởi bổn tính ưa đánh nhau của loài này. Đạo từ bi chỉ phát triển nếu dân xứ đó nhận thức được và thay đổi lối sống đầy sân si đi mà thôi. Ngài A Nan cung kính hoan hỉ lui ra. Chuyện vui, tôi sợ chó. Đi họp tổ dân phố nhiều lần, anh Tình hàng xóm nhã ý mời tôi sang nhà chơi. Tôi cũng chỉ ậm ừ cho qua chuyện. Thấy mời mãi, tôi không sang. Có lần anh tự ái rồi nói, tôi sang chú thì được, chú chê nhà tôi nghèo hay sao mà mời mãi không sang chơi. Tôi viện lý do này nọ để biện minh và hứa nhất định một ngày gần đây sẽ sang chơi. Thú thật, tôi cũng muốn sang nhà anh Tình chơi để đáp lại lời mời của anh ấy. Nhưng ngay từ cổng vào, nhìn tấm biển nhà có chó giữ, anh ấy treo trước cửa đã làm tôi nản ý. Mới chỉ tới gần cửa thôi, con vẹn nhà anh Tình đã gầm gừ sủa vang trời. Một lời chào mừng thiếu thân thiện như vậy khiến khách đến chơi nhà cũng dè chừng. Cũng chẳng chỉ riêng tôi đâu, bác tổ trưởng cũng lắc đầu ngao ngán. Chả là khi đi thu quỹ cho phường, biết nhà anh Tình có con chó dữ. Có lần bác mang theo một chiếc gậy phòng thân. Ban đầu nó chỉ sủa, nhưng khi thấy bác hùa hùa cái gậy,
Nó sồ đến định xin bác tổ trưởng tí tiết. May mà anh Tình tóm được cái dây vòng cổ. Đến khi xích nó lại rồi, nó vẫn gầm gừ luôn miệng. Như chưa cắn được bác tổ trưởng thì chưa thỏa sự ấm ức trong lòng nó. Con vện thù dai bây giờ mỗi khi đi qua cổng nhà anh Tình, nó vẫn cứ sủa vang. Kể từ đó, mỗi khi muốn thu tiền gì, bác tổ trưởng phải gọi điện cho anh Tình mang sang nhà. Tôi là người rất sợ chó. Hồi nhỏ, tôi từng bị một con chó nhà hàng xóm lao ra cắn. Hôm đó, nó cắn mấy người nên cũng hoảng. Vì thời đó, dịch chó dại đang phổ biến. Tôi phải đi tiêm phòng dại 7 mũi ở bắp tay. Nghe nói trước đó phải tiêm xung quanh rốn. Từ đó, tôi rất sợ chó. Nhìn thấy chó thả rông ngoài đường, tốt nhất là tránh xa ra, đi khép nép để nó thương mà còn tha cho. Hôm nay trời không mưa, thời tiết hơi nóng. Mặc kệ, tôi mặc chiếc áo nhung dài, dài tay và dày nữa. Chiếc quần thùng rộng thùng thình của dân chơi karate, đi ủng cao tới đầu gối, hít một hơi thật sâu rồi tiến tới nhà anh Tình. Tiếng chó sủa vang, con vện lao ra, xô chiếc cửa sắt đến sầm một cái. Tôi liền hô to, anh Tình ơi, mở cửa cho em vào. Anh Tình từ trong nhà đáp lại, giọng hồ hởi, ôi chú đấy à, hôm nay trời có bão hay sao mà mới chịu sang anh. Đợi chút, anh ra mở cửa đây. Bên trong nghe thấy tiếng quát của anh Tình với con vện. Im, thôi không sủa nữa, khách quý của tao đấy. Đi vào nằm, ngoan đi. Chẳng biết con vện có hiểu tiếng người hay không, nhưng vẫn thấy nó sủa tướng lên. Cánh cửa được mở ra, tôi vẫn nhìn thấy con vện đứng sau anh Tình. Biết tôi sợ chó, anh Tình trấn an. Đừng có sợ, nó không cắn đâu. Có tôi ở đây rồi, yên tâm đi. Nhưng để chứng minh, anh Tình quát to con chó. Chạy vào góc đằng kia nằm, không được sủa nữa. Con chó lần này ngoan ngoãn chạy vào một góc sân nằm, nhưng mắt thì vẫn cứ nhìn chằm chằm vào tôi. Đi chống lụt bão ở đâu mà chú hôm nay ăn mặc lạ thế này, lại còn đi ủng nữa cơ à? Em nói thật, em sợ con vện nhà bác. Mặc thế này, nếu chẳng may nó có đớp cho một cái, thì cũng giảm thiểu nguy cơ. Ôi chú nhát quá, nó chỉ giữ với người gian, giữ gì với chú. Nếu có chủ ở nhà, khách đến nó không cắn đâu, nó chỉ sủa thôi. Đây, tôi thử cho chú xem. Vừa nói, anh Tình vừa gọi con vện ra. Nó vẫy đuôi mừng rõ với chủ. Một lúc thì nó tiến gần đến chỗ tôi, ngửi hít hít. Tôi cảnh giác, co rúm cả người. Tôi không thích màn chào hỏi làm quen này, nên nói với anh Tình bảo nó đi chỗ khác. Thế là cũng đã vào được nhà anh Tình và trở về một cách an toàn. Tôi thở phào. Cũng chính vì cái tính nhát chó này mà tôi rất ngại vào công viên tập thể dục. Bởi trong công viên, người ta hay thả chó chạy rông như ở sân nhà mình. Có lần đang chạy bộ, có một con chó bẹc dê to đùng lao thẳng vào chân suýt ngã. Chả là nó chạy bộ cùng chủ, nhưng đang chạy, cu cậu ổ lại mót tè nên dừng lại tè bậy. Tè xong không thấy chủ đâu, nó tăng tốc đuổi theo nên đâm sầm vào tôi. Cái lưỡi của nó thè thè đỏ rực, phì phò, nước dãi chảy tua tủa, phát khiếp. Gần đây, báo đài nói nhiều về việc xử lý chó thả rông. Một số quận đã thành lập đội bắt chó. Đi qua cổng công viên, thấy cái biển to đùng. Chó phải có người dắt, phải đeo giỏ mõm, nếu không sẽ bị phạt tiền ABC gì đó. Phải thế chứ. Tôi quyết định không chạy bộ bên ngoài đường nữa, mà vào công viên chạy. Thì ra cái biển ở ngoài cổng chỉ dựng để lấy lệ. Chó vẫn thả rông trong công viên. Tuy không nhiều như trước đây, thấy một anh trung niên đang chơi đùa, hôn hít một con chó nhỏ tí trên tay. Tôi mới dám đến gần hỏi, chó không đeo giỏ mõm thế này, anh không sợ bị phạt à? Phạt là phạt thế nào được tôi? Thử phạt tất những người mang chó vào công viên xem có làm được không? Anh thấy có ai đeo giỏ mõm cho chó đâu. Mà tôi nói thật chứ, những người bị bắt chó rồi sẽ bị ác giả ác báo đấy.
Chó là bạn với người mà lại đi bắt chó, tiêu hủy nó. Anh thử tưởng tượng xem, có ai bắt anh đi, anh có chịu để cho họ bắt không? Thấy thái độ của anh chủ chó nói rất cứng khi bảo vệ con chó của mình, tôi tự vấn bản thân, hay là nỗi sợ hãi đã làm mình mất đi tình yêu với loài thú cưng này? Cũng chẳng phải, mỗi lần đều có thái độ tình yêu sở thích khác nhau, mỗi người là khác nhau đối với vật nuôi. Bạn là người thích chó, yêu chó, còn tôi thì không. Nhưng đừng để tình yêu của mình làm ảnh hưởng đến người khác. Bệnh dại vẫn còn xuất hiện ở đâu đó. Vẫn có những vụ tử vong do bị chó dại cắn. Vẫn có những vụ việc bị chó tấn công gây thương tích. Vậy nên hãy chấp hành quy định của nhà nước khi đưa chó tới nơi công cộng, và hãy làm ơn nhốt chó vào khi khách đến chơi nhà. Đó chính là thể hiện sự mến khách, chào đón khách, vì không phải ai cũng thích chó như bạn. Thì ra là vậy. Messi, sinh năm 1987, tuổi Đinh Mão, gặp năm Nhâm Dần, có sao mộc đức chiếu mệnh. Năm nay, sự nghiệp có nhiều cơ hội thăng tiến, giàu sang. Mepper, sinh năm 1998, Mậu Dần, năm nay gặp hung tinh là sao Kế Đô. Cháu đến hỏi ông ơi, luân chuyển cán bộ là gì ạ? Để ông chỉ cho mà xem. Rồi ông đi đến chỗ cái cây có nhiều quả đậu, rồi ông vớ lấy cái gậy, đập vào thân cây, bọn quả rời khỏi chỗ đang đậu và bay xáo xác. 5-6 phút sau, lũ quả ngừng bay và lại đậu xuống cây. Ông nói, đấy, cháu thấy chưa? Giờ thì mỗi con quả lại đậu trên một cành mới. Nhưng xét về bản chất thì chẳng có quái gì thay đổi hết. Phước bất trùng lai, họa vô đơn chí. Có một bác sĩ đi chống dịch Covid ở thành phố Hoa Vàng Cỏ Xanh. Sau một tuần, ông gọi điện về nhà hỏi thăm tin tức. Người quản gia ấp úng mãi. Bác sĩ gằn giọng, cứ từ từ mà nói. Xin lỗi ông, nhưng chó của ông chết rồi. Chó của tôi sao? Làm sao để có chuyện đó chứ? Bác sĩ nói là nó bị rối loạn tiêu hóa nặng do ăn quá nhiều ạ. Ăn quá nhiều ư? Nhưng ông luôn cho nó ăn theo khẩu phần khoa học cơ mà. Vâng, nhưng vì con ngựa đã chết nên có một lần nó tự mò đến cái máng ăn của con ngựa. Con ngựa chết rồi ư? Dạ vâng, đấy là do chuồng ngựa bị cháy nên nó bị... Cái gì? Làm sao chuồng ngựa bị cháy chứ? Lính cứu hỏa nói là vụ nổ biệt thự đã ảnh hưởng đến chuồng ngựa quá nặng. Viên quản gia nghẹn giọng đáp. Ông bác sĩ không tin nổi vào tai mình nữa. Ôi, nổ biệt thự ư? Dạ vâng, người ta nói là do gát bị xì mà nến thắp quan tài mẹ ngài lại để gần Rido quá nên bị bắt lửa. Bác sĩ hổn hển, nhắc lại đi, mẹ tôi làm sao hả? Vâng, mẹ ngài mất do nhồi máu cơ tim. Bà ấy không chịu được cú sốc khi biết vợ ngài đã bỏ đi theo gã đàn ông đầu trọc. Gã đầu trọc ấy là ai? Dạ, là bạn bác sĩ ạ. Trời! Về quê ngoại, cuối năm rồi, Noel này rồi Tết nữa. Phải làm đẹp chứ. Vợ lén lút đi tút tát lại tí để gây bất ngờ cho chồng. Cô nói là về quê ngoại ít ngày. Sau vài ngày lột xác xinh đẹp, cô nàng hồi hộp nhấn chuông và chờ đợi. Chồng ra mở cửa ngạc nhiên hỏi, Em là... Nhìn thấy vẻ mặt nghi ngại của chồng, cô cao mặt, sao nào, anh không nhận ra em à? Anh chồng nghe thấy thế, mắt sáng rực, ráo rác ngó xung quanh, rồi đon đả nói, vào nhà đi em, vợ anh về quê rồi.
Chiều hôm đó, nhà nàng lại có mùi cơm cháy. Có một chú voi sống trong rừng, chú chưa bao giờ gặp người cả. Một hôm, chú nhìn thấy một anh thổ dân, chú rất tò mò nhìn anh ta. Và khi anh ta lại gần chú liền hỏi, này, tại sao mày chưa chết hả? Anh thổ dân ngạc nhiên quá, tại sao tao phải chết cơ chứ? À, vì tao nghĩ với cái vòi ngắn như thế kia thì làm sao mà mày kiếm ăn cho được, chết đói thôi. Một bà sau khi cho tiền ông hành khất ở cuối nhà thờ liền hỏi, sao ông lại ra nông nỗi này? Thế vợ con ông đâu hết cả rồi? Thưa bà, vợ tôi chẳng may qua đời rồi. Nếu vợ tôi còn thì tôi đâu đến nông nỗi này ạ. Rồi bà quay sang ông chồng, đấy, thấy chưa? Đàn bà là đảm đang lắm đấy. Không có đàn bà là chỉ có nước đi ăn mày. Nhưng khi còn sống, bà ấy làm gì hả ông? Dạ thưa, vợ tôi khi còn sống, bà ấy đi ăn mày thay cho tôi.